Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện món lẩu đuôi bò, một trong những món lẩu theo mình là ngon, hấp dẫn và dễ ăn nhất. Ngoài thưởng thức được hương thơm, vị ngọt từ thịt bò, bùi bùi của khoai môn, ăn món này bạn có thể tiêu thụ được lượng rau xanh nhiều và nóng sốt nhất. Công thức nước chấm cũng ngon đặc biệt luôn. Tiệc nhỏ của gia đình, cuối tuần hay là lễ hội thì không thể bỏ qua món này nha các bạn. Nào chúng ta cùng nhau vào bếp thực hiện ngay nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi làm. Các bạn cũng có thể tham khảo những đồ dùng nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sơ chế nguyên liệu nha các bạn. Hành tây, một củ thì các bạn cắt làm đôi. Mình dùng thêm nửa củ nữa, mình cắt múi cao như vậy để mình nêm vào nồi lẩu nha. Hành lá thì các bạn cắt khúc ra như vậy. Sả thì các bạn cắt phần non. Rồi mình băm nhỏ ra ha. Còn phần đuôi sả thì đập dập ra. Gừng thì mình cắt to to như vậy. Cà rốt thì mình cắt nửa củ để tỉa hoa. Còn nửa củ thì chẻ làm đôi để mình hầm lấy nước ngọt. Củ này là củ cà rốt trắng nè, ăn nó bùi bùi rất lạ. Mình cũng làm giống y như vậy luôn nha. Rau củ rất là đa dạng, có gì thì mình dùng đó nha các bạn. Đây là khoai môn cao củ tròn nè, mình đã bào vỏ rửa sạch. Nếu bạn dùng khoai củ lớn thì mình cắt ra ha. Thêm một ít củ sen, mình cũng mua sẵn, đã được cắt khoanh mỏng như thế này. Lẩu bò phải có thêm một ít đậu hũ trắng ăn cho béo nha. Mình cắt ra thành khối nhỏ vừa ăn như vậy ha. Đây là đuôi bò đã được lóc bỏ da và đã được cắt sẵn ra rồi. Mình cũng đã rửa sạch với muối và rượu gừng. Ở Mỹ thì mình chỉ mua được vậy thôi các bạn. Nhìn cũng tươi ngon ha. Ở Việt Nam các bạn mua được đuôi bò còn nguyên da sẽ ngon hơn nữa nha. Lẩu thì mình dùng thêm một ít nạm bò, gân bò, dạ dày tổ ong ăn cho hấp dẫn hơn ha. Tất cả đã được rửa với muối, rượu gừng và mình rửa lại với nước sạch sẽ rồi đó các bạn. Tất cả liều lượng, nguyên liệu và gia vị các bạn xem ở phần đầu video và dưới phần mô tả của video nha. Phần tiếp theo thì mình sẽ đi trụng thịt để khử đi mùi hôi. Sơ chế kỹ thì khi nấu sẽ thơm ngon hơn đó các bạn. Cho nước nóng vào cho nhanh nè. Cho 1 muỗng cà phê muối, gừng và 3 muỗng canh rượu trắng. Và mình cho đuôi bò vào. Nạm bò, gân bò, tổ ong mình cho vào trụng luôn. Nước sôi khoảng 3 phút thì các bạn vớt ra và đem tất cả đi rửa lại cho thật là sạch. Sau đó mình sẽ thêm một bước nữa là xào đuôi bò. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Cho 2 muỗng canh sả băm vào trước. Rồi đến hành tỏi băm. Sả đập dập mình cho vào phi thơm tất cả luôn ha. 1 muỗng cà phê ớt sa tế. Khi tất cả đã thơm và săn lại thì các bạn múc bớt ra phân nửa, chút nữa mình cho vào sau nha. Và thêm nửa muỗng canh màu dầu điều. Tiếp theo mình cho đuôi bò vào xào săn. Nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng canh nước mắm. Trộn và đảo đều cho thấm gia vị. Bước xào này sẽ giúp cho đuôi bò thấm và thơm hơn. Khi các bạn thấy thịt săn lại như vậy là được rồi. Bây giờ mình cho vô nồi áp suất hầm luôn cho nhanh ha. Cho đuôi bò vào. Rồi đến nạm bò, gân bò. Những loại thịt này thời gian mềm nó gần bằng nhau nên mình cho vào chung luôn. Cho cà rốt, củ cải, gừng, hành tây vào hầm cho thơm và cho ngọt nước ha.
cho vào 10 gam muối và 40 gam đường phèn. Mình chế nước đến mức mát của nồi nha. Đóng nắp lại. Gạt van về siêu linh. Hầm áp suất trong 10 phút. Cho nước vào nồi. Cái phần tổ ong này đó nhanh mềm hơn nên mình sẽ luộc riêng. Cho muối và gừng vào. Sả nữa. Và mình cho lòng vào luộc 40 phút nha các bạn. Trong lúc chờ nồi hầm thì mình đi chiên khoai. Cho vào chảo khoảng 1/3 chén dầu và mình cho khoai vào chiên. Bước chiên sẽ giúp cho khoai không bị rã khi ninh lâu trong nồi lẩu. Trở đều cho vàng hai mặt như thế này là được. Mình vớt ra luôn. Lẩu bò thì không thể thiếu nước chấm nha. Cho vào chén 3 cục chao khoảng 20 gram. Và mình cho vào 1 muỗng canh nước chao. Tiếp tục mình cho vào 1 muỗng canh sữa đặc, đánh tan ra cho nó tan đều vào nhau. Cho ớt sa tế tùy theo độ ăn cay của các bạn ha. Các bạn pha theo công thức này ngon lắm đó nha. Bạn nào kỹ hơn thì mình có thể đun sôi lên rồi dùng ha. Mình pha nước nêm lẩu luôn nè. Cho vào chén 1 muỗng cà phê muối, 20 gram hạt nêm gà, 1 muỗng canh nước mắm, 15 gram chao và 1 muỗng canh nước chao, 1 muỗng cà phê bột ngọt. Trộn đều tất cả lên. Quay lại với nồi hầm đuôi bò. Sau khi nấu áp suất được 10 phút thì mình thêm 40 phút chờ hạ áp suất nữa. Bây giờ mình xả van và mở nắp ra ha. Các bạn vớt bỏ bớt ván mỡ nổi bên trên nha. Sau đó vớt bỏ mọi thứ ra. Mình vớt thịt và đuôi bò để riêng. Rồi mình dùng cái vợt vớt hết cho sạch hoặc là dùng rây lọc lại nước lèo nha các bạn. Nước lèo sau khi lượt xong mình đông lại là 2 lít. Thêm vào nửa lít nước nữa, tổng cộng là 2,5 lít nước lèo. Lúc này mình cho củ sen, cà rốt đã tỉa hoa lúc nãy vào luôn. Mở lửa nhỏ, mình nấu 5 phút là vừa mềm nha các bạn. Nêm gia vị luôn nè. Cho hết lượng gia vị pha sẵn lúc nãy vào. Khuấy đều và thử lại. Theo mình là vừa rồi các bạn. Lưu ý là nước lẩu không nên nêm đậm đà quá, vì chút nữa mình cho lên bếp nước lẩu còn bốc hơi nữa là vừa nha. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh chút xíu cho phù hợp với khẩu vị gia đình ha các bạn. Phần gia vị thơm đã xào mình chừa lại lúc nãy đó, mình cho vào luôn. Cho khoai môn vào nè, vì khoai đã được chiên nên rất là nhanh chín. Hoặc là có thể các bạn cho vào nồi lẩu khi ăn cũng được. Gốc hành lá thì các bạn cho vào sau cùng nè. Múc nước lèo ra nồi lẩu. Hành lá, hành tây rồi mình cho lên bếp, mở lửa cho cái lẩu nó sôi riu riu cho nóng. Cho tất cả thịt vào, hoặc là các bạn ăn đến đâu thì mình cho vào đến đó nha. Lẩu bò được dùng kèm với mì vắt hoặc là bún cùng với các loại rau xanh như mồng tơi, tận ô, bông cải xanh cũng được. Có gì thì mình dùng đó nha các bạn. Nhúng vào cho chín tái rồi dùng. Ăn lẩu thì mình có thể tiêu thụ được lượng rau xanh rất nhiều mà không hề bị ngán luôn. Nước lẩu có vị ngọt thanh, các hương liệu thơm cùng hòa quyện vào nhau. Một chút mùi vị của chao được nêm vào rất hợp. Đuôi bò khi hầm mềm ăn ngon lắm luôn. Topping đi kèm như nạm bò, gân, tổ ong, bò viên, mềm giòn hấp dẫn. Chấm thêm nước chấm chao pha đặc biệt béo thơm vô cùng. Các bạn có thể thêm bắp bò hoa, thịt bò nhúng tái nữa thì càng ngon nha. Chúc các bạn nấu được nồi lẩu thiệt là ngon để gia đình cùng thưởng thức nhé. Nếu thích cách chia sẻ, nhớ like để ủng hộ mình nha.
Các bạn cũng có thể truy cập vào website cobabinhdương.com để tham khảo công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.